Hi, all my friends, welcome to Unbox and Review the Transformer show today. Hi, xin chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn đến show Unbox Review Transformer của mình ngày hôm nay nha. Và bên cạnh mình đây, trước mặt mình đây là em DS03 đến từ cái hãng Devil Sario. Wow, các bạn có còn nhớ trong cái phim Revenge of the Fallen không? Đó, đây là một phần ở trong cái con robot cực kỳ lớn kết hợp bởi rất là nhiều con robot mà mình hay nói là con robot hút rác. Và thực sự mình rất là đã với cái dòng sản phẩm DS này. Họ thiết kế cực kỳ thông minh luôn các bạn. Ví dụ như một con Transformer có thể biến từ dạng robot sang dạng xe. Nhưng mà dòng DS này thì một con này có thể biến được rất là nhiều dạng và có thể biến được từ 3 đến 4 dạng. Và hôm nay em DS này thì nó biến được 3 dạng. Đầu tiên là cái dạng xe, bên này là cái dạng robot và bên này là cái dạng kết hợp combine. Và cái vị trí này, các bạn xem nhé, ở trên này nha là vị trí cái phần eo của cái em Devastator. Đó, những cái con này sẽ kết hợp thành một cái con rất là lớn mà cái dòng DS này được anh em rất là trông chờ tại vì nó chi tiết nó đẹp hơn cái dòng SS của Hasbro nha các bạn. Và hiện tại vẫn chưa có ra đầy đủ và em DS03 này sẽ nằm trong cái series DS của mình. Mình sẽ làm đầy đủ tất cả những em DS đã ra và mình sẽ gắn từ từng phần lên cho các bạn, và qua mỗi video các bạn sẽ thấy độ hoàn thiện của em Devastator nha. Rồi, và trong khuôn khổ video ngày hôm nay cực kỳ gọn gàng, cực kỳ là đơn giản, mình sẽ unbox và review và cả chia sẻ cách transform qua tất cả các dạng luôn. Bây giờ thì bắt đầu thôi, let's go! Trước khi mình unbox thì mình cũng sẽ đánh giá sơ về cái hộp một chút xíu. Thì cái hộp này nó cũng bình thường thôi ha. Nó được in cái phần giấy này là giấy nhám nè. Rồi trên đây thì cũng có hình dạng của em robot và dạng xe. Đó, ở đây cũng có thông tin cái logo của hãng nè, thông tin của em ấy này DS03. Rồi, ở đây cũng vậy. Thì ở sau thì mình sẽ có một số các cái ảnh. Đây là cái dạng như hồi nãy mình nói, dạng xe, dạng combine và dạng robot. Đó. Và ở sau đây là một số các cảnh báo của hãng thôi. Rồi, chứ cũng không có gì hết ha. Đây là cái con dao vàng mình rất là ưa thích khi unbox. Bây giờ coi thử trong này nó có cái gì nhá. Wow. Ở đây là một cái cuốn sách nha các bạn. Mình sẽ mở ra luôn nha. Trong cuốn sách này nó có hai cái part này mình nghĩ là cái lăng can trên cái thành xe đó các bạn. Đó, nó có cái tờ giấy hướng dẫn mình luôn nè. Đó. Và đây là một cái cuốn sách. Lần đầu tiên mình unbox một cái hàng mà cái cuốn sách nó dày như thế này và nó nhiều luôn. Các bạn xem qua nè. In rất là sắc nét nha. Cái này cái hãng thứ ba nhưng mà họ làm cái này rất là sắc nét và có tâm luôn nè các bạn. Và hướng dẫn tất cả các cái bước luôn nè. Đó, rất là chi tiết nha. Cái đây là hướng dẫn cái dạng combine nè. Wow. Đó, đây cái vị trí em ấy nè, cái eo nè ha. Rồi bây giờ đến nhân vật chính của chúng ta. Em này nó có cái mùi nhựa nha các bạn. Cũng không có hôi lắm, vừa phải thôi. Đây là cái em DS03 ở dạng xe nè. Mình sẽ cho các bạn xem một vòng nha. Đó. Bây giờ cái phần unbox đã xong, bây giờ mình sẽ vào ngay cái phần review nha. Let's go. Thì ở dạng xe này nó vẫn chưa hoàn thiện thì bây giờ mình sẽ làm cho hoàn thiện nó nhé. Ở đây các bạn có thấy một cái phần này không? Cái này là cái part lăng can nè, mình sẽ gắn vào đây nha. Đó, rất là nhẹ nhàng. Ở đây có một cái part nhỏ như thế này, có hai cái vị trí nó lộ hai cái con ốc rất là lớn ra. Đó thì nhà sản xuất cho mình hai cái part như thế này, mình cắt ra và mình
chèn vào đây thì nó sẽ giấu và nó làm liền cái bề mặt này thì nó sẽ đẹp hơn nha các bạn. Tiếp theo thì các bạn xem nhé, ở đây có một cái vị trí cái ống khói nè, cái này nó vẫn chưa có xong, mình sẽ lắp nó vào. Tuy nhiên nhà sản xuất rất là kỹ chỗ này, họ đã cho mình cái hướng dẫn. Đầu tiên là các bạn phải đẩy nó lên và cầm cái phần dưới nè, đẩy nó lên. Sau đó các bạn thấy ở trong đây có một cái khe, mình sẽ nhét vào và các bạn phải cực kỳ cẩn thận chỗ này nè nhé. Cầm phần bên này và đẩy vào, đó, dùng cái lực tay tì ở cái phía dưới đẩy mạnh vào như thế này là xong. Đó, nó thẳng như thế này ha các bạn. Bây giờ mình sẽ review cho các bạn xem ở cái dạng xe nhé. Thì cái cảm giác đầu tiên mình cầm thì khá là chắc tay nha, và cái tỷ lệ nó rất là hay luôn. Chiếc xe nó có cái tỷ lệ rất là dài ha, và cái xe này là cái dạng xe đầu kéo ở công trường, cái này giống như là chở vật liệu xây dựng. Và các bạn có thể xem một vòng nhé. Thì cái cảm quan mình thấy là cái phần nhựa này cũng khá là tốt ha, nó cũng cảm giác nó cũng rất là chắc chắn. Mình bóp thử rồi, tiếng rồi cũng khá là ổn đó. Và cái này các bạn có thể xem cái phần bánh nè, đó, tất cả các bánh đều quay được nha. Cái bánh chỗ này nó hơi cứng chút xíu nha. Tuy nhiên là cái bánh này vẫn làm bằng nhựa thôi chứ không có phải là làm bằng cao su. Nếu mà làm bằng cao su thì mình nghĩ nó sẽ ok hơn, cao su cứng thì nó sẽ đẹp hơn ha. Và cái bánh này thì họ làm cũng rất là chi tiết nè các bạn. Đó, những cái chi tiết họ làm rất là nhỏ và cũng khá là đẹp nha, sắc nét. Ngoài ra thì mình nhận thấy là cái phần nhựa này nè, nó không phải là cái phần nhựa bình thường không đâu, mà còn được giả battle damage nữa. Các bạn có thể thấy nha, ví dụ như ở cái phần đầu nè, đó, cái phần đầu này, những cái này là những cái chi tiết thông gió của xe nè. Đó, họ làm cũng có cái chỗ đậm nhạt khác nhau và cũng được sơn trầy trầy. Phía trên này nha, cái phần nhựa này được in giả giống như là cái sàn của cái tấm sắt vậy đó. Các bạn có thể xem cái detail nè. Các bạn có thấy những cái detail nó đang xéo nhau và nó được đánh trầy trầy, và nó pha được một chút xíu các cái màu, gọi là cái màu trắng đó. Mình nhìn giống như là cái sàn nó bị trầy, nó bị sơn cái màu đỏ và đi nhiều nó bị trầy ha. Và ở trên này có phần những cái chi tiết rất là nhỏ. Mình nghĩ cái xe này ha, nếu mà có những cái người lính hoặc là những cái người nhỏ xa bàn mình gắn trên này thì rất là sinh động luôn. Cái phần cabin lái này nè, các bạn xem nhé, cũng được sơn cái kiểu hơi không phải là láng đâu, nó cũng trầy trầy. Và những cái đường khắc cắt này nè, nó làm cho cái chi tiết nó hiện khá là rõ trên cái cabin này ha. Và cái phần mà mình rất là thích ở đây có những cái chi tiết bằng nhựa. Tuy nhiên các bạn xem nha, cái phần này nè, cái phần ở phía trên nhìn xuống nè, những cái vị trí này nè, cái đây là những cái chi tiết mình nghĩ là chi tiết của con robot đó, nhưng mà họ cách điệu nhìn cách rất là hợp lý để nối từ phần đầu xe ra phần sau. Và ở phía trên này nha, những cái chi tiết được xếp rất là gọn gàng luôn, và được sơn battle damage rất là tốt. Có nghĩa là cái này cũng không hẳn là battle damage, nhưng mà nó giả kim loại các bạn. Các bạn nhìn ở đây nè, đó, các cái màu xám này nè, mình nhìn giống như là nó có cái sơn tĩnh điện vậy đó. Nó giả cái hiệu ứng kim loại rất là tốt luôn. Và tất cả những chi tiết này được xếp rất là đều gọn gàng. Tuy nhiên mình cũng nhận thấy được một số cái vị trí, ví dụ như là các bạn thấy ở phía sau nè, đó ha, đó, ở cái phía đầu xe nè, nó vẫn chưa có cực kỳ khít lắm. Cái này cũng khó mà ấy được, tại vì cái này cũng là đồ của cái hãng bên thứ ba, và cái này nó có liên quan tới transform. Những vị trí này cũng thực sự rất là khó là khít hết. Tuy nhiên về tổng thể thì mình nhìn nó ok. Và các bạn xem ở cái phía sau này nè, đó, cái phần sau này, cái phần nối cái này họ làm giả kim loại rất là tốt luôn, và nối cái phần bánh xe nhìn cực kỳ chắc chắn ha. Và ở phía dưới nè, đó, các bạn xem nha, những cái chi tiết này nè, nó đi với nhau, nó phối hợp cái màu của nhựa và những cái màu giả kim loại này, nó đi với nhau. Những cái màu này cực kỳ tự nhiên luôn. Và các bạn nhìn nha, đó, nó y như là một cái hệ thống của cái xe và không có hiện cái gì robot trên này hết. Nhìn cũng khá là thật ha. Rồi, đó, các bạn thấy ở đây nè, để ý kỹ nha, đó, nó không có thẳng nhau lắm. Thì cái này mình nghĩ là do cái transform và họ làm cũng chưa có tuyệt đối lắm, nên cũng không tránh khỏi được những cái vị trí như thế này. Mình nhìn nó không có thẳng thớm lắm ha. Nếu mà cái này làm tốt hơn thì nó sẽ thẳng và đẹp hơn. Cơ bản là vậy ha. Thì bây giờ mình sẽ đi tiếp vào cái phần là transform qua dạng robot nha. Bắt đầu thôi, let's go. Tới cái phần chia sẻ transform từ cái dạng xe qua cái dạng robot nha. Các bạn có thể xem qua một vòng ha. Rồi, đó, như thế này ha. Mình sẽ transform và mình nói những cái vị trí yếu điểm.
để transform cho nó thành công và nó trơn tru nhé. Thì đầu tiên các bạn để ý nha, ở đây có cái phần ống khói nè. Đó, cái chốt ở đây nó rất là chặt. Thì bây giờ mình mở ra, mình đừng có cầm trên này. Cầm trên này sẽ bị gãy ngay, rất là dễ gãy. Mình cầm ở phía dưới nè. Đó, mình đẩy ra. Đó, thấy chưa? Đẩy ra rồi. Ở đây các bạn thấy có một cái vị trí nè, mình có thể trượt qua được. Thì các bạn cũng dùng lực ngay vị trí này, mình trượt qua, mình đưa xuống. Đó, như thế này. Các bạn nhìn góc bên này nha, là được gọn cái phần ống khói nha. Ở đây các bạn xem nhé, có một cái chốt mình sẽ gỡ ra. Rồi, phía trên này cũng có một cái chốt chỗ này nữa. Thì các bạn lưu ý nha, cái chỗ này nó rất là khó gỡ ra ha. Thì các bạn dùng một cái công cụ hỗ trợ. Ở đây mình có một cái nhíp này trong cái đồ chơi hot toy của mình nè. Thì các bạn có thể tìm những cái vật dụng nó tương tự như thế này và cố gắng là chọn những cái gì nó bằng nhựa và các cái cạnh nó đừng quá bén để nó tránh ảnh hưởng mô hình của mình ha. Và mình cứ như thế này nè, đó, mình đẩy lên, mình đưa vào, đó, rất là nhẹ nhàng nha. Gỡ ra như thế này. Đó, lúc này thì các bạn thấy hai cái phần này nó tách ra rồi nè. Các bạn để ý nha, ở đây có hai cái vị trí. Cái này là hai cái khớp nó nối vào chỗ này nè. Đó, và cái này nó rất là cứng luôn. Thành thử là bây giờ mình sẽ tách hai cái phần này ra. Thì các bạn lưu ý một chút xíu ngay vị trí này. Mình sẽ tì vào đây ha, và mình kéo bẻ ra nè. Đó, nó rất là cứng ha. Đó, ở đây có một cái khớp nó trượt ra nè. Đó, và lúc nãy mình dùng lực là nó trượt ra luôn ha. Chút xíu chỗ này cũng sẽ trượt luôn. Thì bây giờ mình sẽ bẻ lại bên này nha. Đó, nó như thế này ha. Rồi, các bạn để ý nha. Ở đây, cái khớp này nối vào này. Khi mình bẻ, mình dùng cái tay mình tì lực vào đây. Và mình bẻ để tránh cái phần này nó ảnh hưởng tới cái chỗ này nè. Nó rất là dễ gãy ha. Thì ở đây các bạn xem nha, có một vị trí chỗ này mình sẽ gỡ ra. Đó, mình gỡ ra một tí thôi chứ mình không có gập hẳn xuống luôn nha. Ở đây các bạn thấy nè, nó có một cái vị trí nó hở ra như thế này nè. Đó, khi mà hở ra như thế này rồi á thì mình sẽ đẩy cái phần này xuống nè. Đó, như thế này nha. Và đẩy xuống tới đây luôn. Vuông góc xuống như thế này ha. Tương tự với bên này cũng vậy nhá. Bên này mình cũng gỡ ra một chút xíu để nó hở cái chốt chỗ đây nè. Và để mình trượt cái phần này xuống được nè. Đó, các bạn xem nha. Và các bạn để ý nha, mình cầm ngay vị trí chỗ này ha. Đây, chỗ đây là chỗ tách ra nè. Và mình sẽ đẩy xuống. Nó sẽ xuống tới đây, như thế này. Rồi, ở đây các bạn để ý hai cái phần này nha. Mình sẽ đưa lên như thế này. Đó, tách nó ra như thế này. Các bạn xem nè. Rồi, từ đây nha, các bạn đưa xuống tới đây. Rồi đưa qua đây. Đó, như thế này ha. Đây, đưa qua thế này ha. Rồi, tiếp tục các bạn để ý nha. Ở chỗ đây nè. Đó, các bạn thấy không? Khi mà mình đưa qua đây, chỗ đây nó có một cái khe. Và ở đây nó có một cái phần tương tự như vậy nè. Đó, mình xoay nó qua. Và ở đây cũng có một cái chốt ở đây. Các bạn nhìn kỹ nha. Ở đây nè. Và một cái lỗ chỗ đây nè. Đó, thì hai cái này nó sẽ xuống cùng một lúc. Đây, cái lỗ chỗ đây nha. Đó, như thế này ha. Các bạn nhìn nè. Xuống. Đẩy xuống. Cái kịch. Đó, nó phải cứng vào như thế. Cứng vào như vậy nha. Rồi sau đó mình xoay cái này lên. Tiếp tục tương tự với bên này, mình sẽ thao tác cho các bạn xem nhé. Rồi đầu tiên đưa lên như thế này ha. Rồi cũng đưa xuống. Đó, tới đây, gập qua bên đây. Đó, rồi. Ngay vị trí như thế này nè. Đó, mình sẽ đưa xuống, hạ xuống, ấn xuống. Rồi. Đó, như vậy là cái phần này nó đã đi vào đúng vị trí rồi. Và mình sẽ đẩy cái phần này lên. Thì ở đây mình sẽ xoay qua như thế này nha. Đó. Rồi bên đây mình sẽ bẻ qua như thế này, vuông góc ha. Rồi cái này mình bẻ xiên một chút xíu thôi. Đó, cái này là cái phần bàn chân. Mình sẽ thao tác tiếp tục với bên này nha. Như
Như thế này là đã xong cái phần bàn chân nha các bạn. Tiếp tục mình sẽ đến cái phần này. Ở đây các bạn để ý có một cái khe chỗ đây nha ha. Ở đây mình đẩy nó lên nè, như thế này. Đó. Như thế này ha. Đó. Bên này cũng vậy luôn. Mình sẽ đẩy nó hơi cứng một chút xíu. Các bạn dùng tay giữ cái phần lực để ở đây ha, giữ cái phần part ở đây nè và dùng lực đẩy nó lên cái kịch như thế này. Rồi. Sau đó mình sẽ bẻ hai cái phần chân này ra hai bên. Thì các bạn để ý nha, cái khớp chỗ này nó rất là cứng luôn. Đó, vì vậy khi mình bẻ, mình lấy cái tay, các bạn để ý chỗ đây nè. Đó, cái phần này sẽ là cái phần xoay và cái phần này là cái phần đứng yên. Thì khi mình bẻ mình cố gắng dùng cái tay mình tì vào đây. Đó, như thế này nè, mình kẹp chặt vào thế này để nó tránh ảnh hưởng cái vị trí ở trong này ha. Rồi mình sẽ bẻ nè, rất là cứng nha. Đó, thấy không? Đó, 1 nè, 2 nè, 3. Đó, bẻ ngang lại như thế này luôn nha. Mình sẽ làm tương tự với bên này nhé. Đó, rồi. Bây giờ mình sẽ xoay nó lại ở bên đây. Thì các bạn để ý nha, ở đây có một cái vị trí tiếp nối giữa cái phần chân và cái phần chỗ này. Ở đây nè, nó có một cái khớp để xoay và nó rất là cứng và rít luôn. Vì vậy mình đã chuẩn bị sẵn một cái chai dầu silicone oil. Cái chai dầu này á, là cái phần dầu bôi trơn, tuy nhiên nó có pha thêm silicone thì nó sẽ làm cái phần nhựa bên trong, những cái khớp bên trong này nó trơn tru và mình bẻ nó dễ hơn ha. Thì ở đây có một cái chai dầu nè, mình chuẩn bị sẵn nè. Đó, như thế này nè ha. Rồi mình sẽ để đây ha. Và ngoài ra đó, để cho sử dụng tốt hơn thì mình có một cái kim tiêm nè. Đó, tại vì ở đây nó có một cái ngách rất là nhỏ trong này. Đó, thì ở đây mình đã có một cái kim tiêm và mình rút dầu ở trong này rồi. Để ý cái lỗ trong đây nè. Đó, cái lỗ này nó sẽ dẫn dầu đi vào trong cái khớp bên trong này và nó làm cho trơn tru hơn. Mình sẽ dùng như thế này ha. Đó, mình bơm vào. Đó, các bạn thấy không? Đó, mình đang bơm vào nè. Đó, bên đây cũng vậy luôn. Rồi, bơm vào một chút xíu để trong đây. Rồi, để một chút xíu cho dầu, cái phần dầu silicone này nó sẽ ngấm vào cái bên trong cái khớp này thì nó sẽ trơn tru cho các bạn hơn ha. Sau khi cái phần dầu này nó ngấm vào trong rồi á thì mình sẽ xoay qua bên này nha. Rồi, bây giờ mình sẽ thực hiện cái thao tác xoay chỗ này nè. Cái chỗ này nó rất là cứng luôn, các bạn để ý nha. Đầu tiên các bạn dùng cái tay trái nè, cầm vào bên này ha, thật chắc. Rồi sau đó mình cầm vào cái phần đây nè. Đó. Và mình xoay. Đó, các bạn nghe không? Cái tiếng nó rất là đanh luôn. Đó. Thấy ớn không? Đó. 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 Rồi. Ok, để mình đẩy cái này vào. Rồi, tiếp tục mình sẽ làm với bên này luôn nha. 1 nè, 2 nè. Đó. Rồi, mình sẽ bẻ xuống nè. Tiếp tục dùng cái tay vịn vào phần trắng nè và mình bẻ xuống. Rất là cứng luôn các bạn ơi. Đó. Đó. Bẻ thêm một lần nữa ha. Rồi, bên này cũng vậy luôn. Mình sẽ tì vào và mình bẻ nha. Đó, nó sẽ như thế này nha các bạn. Nó tạo thành một cái hình như thế này ha. Tiếp tục mình sẽ xoay cái phần này vào trong nha. Đó, mình xoay như thế này tới đây ha. Rồi, con này cũng vậy, mình sẽ xoay lên như thế này. Đó. Xoay cho hai cái chỗ này nó bằng nhau nè là xong ha. Rồi sau đó mình sẽ quay qua bên này. Rồi, ở đây nó có hai cái vị trí như thế này, mình sẽ bật nó lên. Rồi sau đó bật cái phần này lên ha. Bật cái này lên. Rồi sau đó bật cái này lên nha. Đó. Đó, một cái mắt chỗ đây nè.
sẽ bấm xuống nha. Đó, bên này cũng vậy luôn nha. Đó, kịch ha. Rồi, cơ bản là cái phần chân là nó tạm xong như vậy ha. Bây giờ mình sẽ tiếp tục đến cái phần còn lại là phía trên này nha. Mình sẽ cầm đúng cái chiều này nha, và mình xoay qua bên này. Các bạn để ý nè, ở đây có một cái khớp nó theo chiều xiên nha, nó xiên chứ nó không có thẳng. Thì ở đây có một cái vị trí như thế này, cái port như thế này, chỗ đây mình sẽ gỡ ra và mình đẩy nó theo cái chiều xiên nè, chứ mình không có dịch thẳng. Đó, như thế này. Đó, rất là nhẹ nhàng đưa xuống nha. Bên này cũng vậy luôn. Đó, như thế này ha. Rồi, sau đó mình sẽ xoay qua bên này. Ở đây các bạn để ý nha, nó có hai cái phần như thế này ha. Mình sẽ gỡ lên. Đó, mình gỡ lên nè. Thì khi mà mình đẩy lên đó, đó, nó sẽ đẩy cái phần này lên nha. Đó, thấy không? Các bạn thấy không? Nó sẽ đẩy này lên nè. Mình sẽ làm tương tự luôn dưới bên này. Và mình kéo cái này lên được nha. Đó. Rồi ha. Ở đây có hai cái vị trí như thế này nè. Đó, hai cái phần ở đây nè, đó. Và có hai cái chốt, thấy không? Mình đụng nhẹ là nó có thể bung ra nè, ngay vị trí chỗ này luôn. Và mình tách ra. Đó, các bạn thấy không? Nó bung hai cái phần chốt này ra. Ở đây mình cũng vậy, có hai cái chốt như vậy luôn. Mình sẽ bung ra như này. Đó. Đó, hở ra như thế này ha. Và mình sẽ đẩy được cái phần này lên. Đây. Rất là nhẹ nhàng luôn nha. Tiếp tục đến một cái phần phía bên trong này. Đây. Các bạn quan sát kỹ nha. Đó, mình sẽ chỉ vào bên trong nè. Các bạn thấy để ý không? Ở đây có hai cái phần khớp nó nối với nhau và nó theo cái chiều là trên dưới. Đó, ở trong đây nè, ngay cái vị trí tay mình chỉ nha. Mình xoay bên này cho coi luôn nha. Đó, các bạn nhìn sâu vào bên trong ngay chỗ đây nè. Đó, các bạn thấy không? Đó, hai cái nó ngàm vào nhau nè. Đó, thì cái này mình muốn lock nó ra thì mình phải đẩy hai bên này theo hai cái chiều lên xuống thì mình sẽ đẩy nó lên ra được ha. Đó, như thế này nè, mình sẽ nghiêng như thế này. Đó, các bạn thấy không? Nó hở ra nè. Đó, các bạn chỉ cần làm nhẹ nhàng thôi. Đó, là nó sẽ bung ra được. Tiếp tục với cái port trên này, ở đây mình có hai cái mảnh như thế này nè. Đó, các bạn để ý ngay chỗ đây có một cái vị trí nối vào. Thì mình sẽ, đầu tiên là mình sẽ xoay nó. Đó, xoay nó như thế này. Rồi sau đó ở đây nè, tiếp tục có một cái khớp nối chỗ đây nữa. Các bạn đẩy nó xuống ha. Đó, như thế này nè. Đẩy nó ra như thế này ha. Đó. Rồi, tương tự với bên này cũng như vậy nha. Xoay và đẩy. Đó, đến đây thì các bạn có thể thấy được gần giống như là cái hình dạng của em robot rồi nha. Rồi bây giờ sẽ bắt đầu các cái bước tiếp theo nha. Các bạn để ý cái phía sau này có một cái chốt này nó gài vào đây nha. Và mình sẽ gỡ ra ha. Và cái này nó hơi cứng. Rất là khó gỡ luôn. Mình sẽ dùng cái tool hỗ trợ một chút. Đó, mình bẫy nó ra một chút. Đó, mình gỡ nó ra. Đó, gỡ ra như thế này ha. Thì lúc này cái phần thân nè, các bạn để ý nè, nó sẽ trượt tới phía trước được nè. Đây, các bạn xem nha. Đó, lúc nãy nó ở vị trí này ha. Và cái này nó gài vào đây. Đây, các bạn xem nè. Và bây giờ mình gỡ ra, cái này nó sẽ trượt tới trước. Đó, và mình đưa nó xuống như thế này. Đó. Và quay ra phía trước. Các bạn thấy ở đây có một cái chốt và ở đây có một cái mắt gài nè. Mình sẽ đưa nó xuống, gài vào, rồi chặt vào nha. Đó, ngay cái kích luôn. Rồi, quay ra sau thì ở đây chỉ cần mình đẩy vào bình thường thôi. Tại vì phía trước nó đã giữ cái phần này rồi. Đó, như vậy là cái phần eo đã được cố định rồi nha các bạn. Có một cái vị trí như thế này, mình sẽ xoay. Đó, xoay nó lên. Và ở đây có cái phần này ha, mình đẩy nó lên và mình cài nó vào. Đó, rồi sau đó mình tạo hình cái tay này một chút xíu. Rồi, mình sẽ làm tương tự với bên này nha. Đó, như thế này. Và mình gài vào. Đó, các bạn để ý nè.
Đó, ngay chỗ đây nè, và cái phần này nó sẽ gài vào nha. Đó, rồi mình sẽ tiếp tục. Các bạn để ý tiếp, ở đây mình có một cái port lớn như thế này, và ở đây có một cái vị trí, đây sẽ là một cái khớp xoay nè. Đó, các bạn để ý ở phía sau nè, nó như thế này, và nguyên một cái mảng như thế này ha. Mình sẽ đó xuống, ở đây là cái khớp nảy luôn nè. Đó, các bạn nghe không? Rồi sau đó mình sẽ đẩy cái này lên trước. Đó, rồi tương tự với bên này cũng vậy nha, đẩy xuống và đẩy lên trước. Đó, rồi tiếp tục nè, ở đây các bạn xem nha, ở đây nó có một cái vị trí như thế này, đây có một cái khớp nối chỗ này nha, mình sẽ bật nó ra ha. Đó, các bạn thấy không? Đó, và nó hơi cứng nha. Đó, nó trượt ra được nè. Rồi ở sau này cũng vậy nè, mình đẩy nó lên như thế này ha. Đó, rồi xoay nó qua như thế này và gập cái phần này ra cái phía sau đây như thế này. Đó, gập, nó chỉ gập như thế này thôi chứ nó không có bật sát xuống hơn như thế nào ha, nó chỉ như thế này thôi nha. Đó là mình sẽ thấy bên này như vậy ha. Rồi tiếp tục mình sẽ thao tác với bên này luôn nha. Đó, đây mình sẽ xoay và mình gập nó xuống đây. Đó, như này ha. Rồi sau đó các bạn để ý nha, ở đây cái phần đây nè là cái phần cánh tay nè, mình sẽ gập xuống như thế này. Đó, và gập mạnh xuống luôn nha. Đây, đó, nghe cái kịch luôn nè. Đó, gập xuống, và tương tự với bên này cũng vậy luôn, mình sẽ gập xuống và mình bóp xuống nè. Đó, nghe cái kịch luôn ha, là xong phần cánh tay này. Cái bánh nó đang ở phía trước như thế này nha các bạn, mình phải đẩy ra phía sau. Và các bạn để ý nha, ở đây nó có một cái chốt nè. Đó, mình sẽ đẩy nó ra như thế này ha. Đó, nó xuất hiện một cái chốt ở chỗ này, mình sẽ đẩy ra sau, đưa sát nó xuống. Đó, nó như thế này là ok ha. Rồi mình sẽ tiếp tục làm với bên này luôn nha. Đó, đẩy nó ra sau như thế này. Đó là cơ bản là mình đã xong được hai cái phần tay. Đó, rồi bây giờ mình sẽ bật cái đầu lên cho nó ngầu nha các bạn. Đầu tiên nha, mình gỡ cái này ra. Rồi ở đây nè, đó có một vị trí xoay nè, mình sẽ xoay nó lên như thế này. Ở đây nó có một cái mắt nè, và mình đẩy xuống qua luôn nha, cái kịch nè. Đó, rồi sau đó mình đẩy cái phần này vào, hít vào, rồi bật hai cái phần này ra. Đây, ở đây cũng có hai cái bánh xe nè, các bạn đẩy nó ra sau nha. Đó, đẩy ra thông như thế này ha, cái khớp ngay trong chỗ này nè, và mình đẩy nó ra nha, đẩy ra sau ha. Nó hơi cứng một chút xíu. Đó, đẩy nó ra sau như thế này. Phía sau thì nó có hai cái port như thế này, mình sẽ lách nó xuống một chút, lách nó xuống một chút. Đó, nó sẽ đụng vào hai cái bánh xe này, nhưng mà không sao, mình cứ để nó gặp như thế này đi. Đó, rồi ở đây mình có thể đẩy vào như thế này rồi ha. Và cái cần ở trên này mình sẽ đẩy xuống ra phía trước. Nhìn cho nó ngầu hơn nè. Rồi tiếp tục các bạn để ý nha, ở phía dưới chân nè, nó có hai cái phần chốt như thế này. Mình sẽ bật nó ra. Đây, ở đây có một cái vị trí, các bạn xem nè. Đó, mình móc cái ngón tay vào đây, nó sẽ rất là dễ dàng luôn. Đẩy xuống, bên này cũng vậy luôn ha. Đó, lúc này là mình đã hack được cái khớp này ra nè, coi như là khớp đầu gối của em robot luôn đó. Đó, như vậy ha. Rồi các bạn để ý ở cái phía trên này mình có hai cái phần như thế này nha. Rồi mình sẽ bật nó ra. Đó, bật xuống như thế này luôn ha. Đó, nó thẳng như thế này ha. Rồi tương tự với bên này cũng vậy. Đó, như thế này. Ok, thì vừa rồi là mình đã train xong từ dạng xe qua cái dạng robot, và bây giờ mình sẽ review ngay cái dạng robot luôn nha các bạn. Mình thấy là cái phần tổng thể của em này thì rất là hay nha.
có nghĩa là về cái tỷ lệ nó có một cái tỷ lệ, một cái hình dáng rất là ổn luôn. Các bạn nhìn nè, nó có cái độ cân bằng. Tuy hai cái tay nó rất là lớn, nó đưa phía trước, nhưng mà cái phần chân nó đã đáp ứng lại, thành thử nó có một cái tổng thể, nó có sự cân bằng và nhìn rất là ngầu luôn. Cái hãng DS họ thiết kế cái em này rất là hay, từ cái dạng robot sang cái dạng xe và cả dạng combine. Và ngay tại cái dạng robot này, tất cả các cái khớp nó đều có luôn nha. Có thể là nó sẽ có một vài cái hạn chế, tuy nhiên là cũng sẽ đầy đủ. Đầu tiên các bạn xem nha, phần đầu này thì mình thấy mình rất là thích luôn các bạn ơi. Cái phần tạo hình này nó làm rất là đẹp và nhìn hay nha. Các bạn xem nè, đó, những cái điêu khắc họ làm rất là sắc nét luôn. Và ở đây cái phần mắt và phần detail màu vàng ở bên trong nó phối hợp với cái phần màu xám và cái phần màu đỏ. Và phần màu đỏ này cũng được sơn Battle Dam đánh nhẹ nhẹ một chút xíu thôi, nhìn nó cũng khá là ổn. Và cái phần này, cái tạo hình nó tạo cho mình một cái cảm giác là cái con robot nó ác mà nó nham hiểm như thế nào đó, và nhìn rất là hay ha. Cái mặt này các bạn xem nè, và cái khớp tuy có xoay được 360 độ, không có lắc lên lắc xuống, nhưng mà mình có thể ăn gian là mình gập cái phần này nè, nó có thể gập lên gập xuống được một chút xíu ha. Rồi về cái phần eo á thì các bạn xem nha, cái này nó không có xoay hoặc là không có lắc qua lắc lại được, tuy nhiên là nó có thể gập được xuống như thế này đó, và nó ngửa lên như thế này đó, nó ngửa ra như thế này. Các bạn xem góc bên hông cho thấy được cái biên độ của nó nè, thì đầu tiên là có thể gập được xuống như thế này đó, rồi sau đó đứng lại và ngửa ra được như thế này ha. Đó, các bạn xem nè. Về cái phần chân thì các bạn xem nè, ở đây có cái khớp đầu gối, nó cũng gập được như thế này nè. Tuy nhiên cái này thì khi mà bâu dáng nó sẽ hơi khó khăn một chút xíu, tuy nhiên là mình chỉ cần cẩn thận kỹ và chịu khó một chút xíu thì mình sẽ tạo được những cái dáng đẹp ha. Cơ bản cái khớp đầu gối nó chỉ đơn giản như thế này thôi đó, và nó có một cái khớp khóa ở đây. Nếu các bạn muốn nó đứng ở tư thế thẳng và nó chắc chắn thì các bạn gắn cái khớp và khóa nó lại thì nó sẽ cứng cáp hơn. Và ở cái phần bàn chân đó, cái bàn chân này thì nó lại linh hoạt nha đó, tại vì nó có các cái khớp xoay như thế này. Đây, các bạn xem nè, nó xoay được 360 độ, và ở đây nó lại có thêm một cái khớp xoay như thế này nữa, và các cái ngón chân nó thể đưa qua đưa lại như thế này, thì mình thấy nó cũng khá linh hoạt và có thể bám được cái phần dưới đất tốt nếu các bạn chỉnh được cái góc độ nó ổn hơn ha. Rồi tiếp tục mình sẽ nói về cái phần khớp ngay ở vị trí chỗ này. Thì cái này á, nó hoàn toàn có thể xoay được như thế này luôn đây, mà mình nghĩ là có thể xoay được 360 độ luôn. Tuy nhiên lên đây thì nó sẽ vướng đó, nó hơi cứng nha, nhưng mà các bạn hoàn toàn có thể xoay được. Cái biên độ nó như thế này nè đó, nó đưa lên được như thế này và nó sẽ đưa xuống được như thế này đó. Và ở phía này cũng có một cái khớp rất là cứng, mình có thể đưa ra được hai bên, tuy nhiên rất là cứng luôn. Mình cũng không khuyến khích là các bạn sẽ bâu những cái dáng khó và sử dụng cái khớp này, tại vì những cái khớp chỗ này là để dùng cho cái phần combine nha các bạn, nên chỗ đây phải cực kỳ cẩn thận khi mình bẻ ha. Đó, thì cái này mình cũng bẻ luôn. Nếu các bạn đã xem cái phần transform rồi thì các bạn sẽ biết là cái phần này nó sẽ bẻ lên được như thế nào, nó sẽ bẹt ra được như thế này luôn đó, thậm chí là lên cao được hơn nữa luôn ha. Đó, nó như thế này ha, và mình sẽ bẻ xuống. Nó rất là cứng và khó thao tác nha. Đó, nó có thể bẻ được sát vào trong như thế này. Bên này nó vẫn hơi ngang ra một chút nè. Đó, cái MDS03 này tuy là một cái dạng biến dạng được rất là nhiều, nhưng mà hãng cũng cố gắng là có hết tất cả cơ bản là những cái khớp ở trên cái phần này. Và tiếp tục mình nói đến cái phần tay, thì cái phần tay này cũng khá là đặc biệt nha các bạn. Thì đây, thì đầu tiên á, nó có một cái khớp ngay chỗ này, thì mình có thể gập xuống được như thế này và đưa lên được thế này. Tuy nhiên là nó sẽ đi theo cái đường xéo nha. Các bạn để ý chỗ này nha, nó sẽ đi lên như thế này nè. Đó, và nó sẽ đi xuống như thế này. Rồi sau đó nếu các bạn muốn xoay thì nó sẽ xoay ở cái vị trí khớp trong này. Đó, nó xoay được 360 độ luôn nè. Đó, các bạn xem nha.
Và bên trong này cũng có một cái khớp chỗ này nha các bạn. Mình có thể đẩy nó lên được như thế này nè. Đó. Và đẩy nó xuống được như thế này. Đó. Tuy cái phần cánh tay này nó không có giống một cái cánh tay bình thường như các bạn thấy, nhưng mà nó cũng cố gắng đưa hết tất cả cái khớp vào để mình có thể bâu được những cái dáng lạ. Và ở đây có một cái thiết kế rất là hay, nó có hai cái phần cánh tay. Thì đầu tiên cái cánh tay chỗ đây là cánh tay phụ, nó có các cái móng như thế này nè. Đó. Và ở đây nó có cái phần đầu tiên là xoay cái phía trước này nha. Đó, các bạn xem nè, nó xoay cái phía trước như thế này, và các cái móng này nó có thể gập ra và có hai cái khớp luôn. Đó, nó như thế này nè, để mình có thể tạo được những cái hình nó rất là hay luôn. Và tiếp tục ở trong này cũng có một cái khớp xoay nữa trong góc. Đó, ở trong góc ngay vị trí chỗ này có một cái khớp xoay và có một cái khớp gập ngay chỗ này nữa luôn. Riêng cái phần này thì mình đã thấy có những cái khớp xoay và gập, nên cái phần này cũng khá là linh hoạt nè. Và ở đây sẽ là cái phần cánh tay và phần cùi chỏ, nó chỉ được như thế này thôi các bạn. Nó được thẳng như thế này, gập lên như thế này, gập xuống như thế này. Đó, nó như thế này thôi. Và ở đây hai cái phần, cái đây là mình thấy giống như cái kẹp răng cưa vậy đó, nó có thể di chuyển được như thế này ha. Đó, thì cái phần cái cánh tay này nó hơi dị một chút xíu, nhưng mà nó lại là tạo ra cái điểm hay cho cái phần này. Mà mình thích hai cái phần cánh tay này, nhìn nó rất là hầm hố và nó hay, và nó tạo ra một cái hình dáng cho cái em này nhìn rất là ngầu và cái kiểu như là áp chế đối phương. Cái này nếu mà cái con robot cái này mình thấy cảm giác như là nó chồm tới và nó đưa hai cái phần tay xuống thì nhìn rất là ghê luôn ha. Ở đây cũng có thêm một cái cánh tay máy nữa nha các bạn, có thể đưa được ra phía sau và gập lên đưa được qua phía trước. Họ làm cũng khá là tốt, các bạn để ý nha, ở đây nó có một cái piston luôn nè. Có thể gập ra đưa ra như thế này ha, một cái chi tiết nhỏ thôi nhưng mà nó cho mình cái cảm giác nó là cái máy rất là hay luôn ha. Đó, như thế này ha, và có thể đưa phía trước. Đó, tuy nhiên là không có lắc qua được bên này ha. Nếu mà lắc qua được phía trước thì nó sẽ tạo được cái dáng nó hay hơn theo cái cánh tay á, thì nó sẽ ok hơn một chút xíu nữa. Rất là tiếc là mình chỉ có được như thế này thôi nha các bạn. Vừa rồi thì mình đã review cho các bạn xem xong ở cái dạng robot, thì bây giờ mình sẽ chia sẻ cách transform về cái dạng combine nha. Thì trước khi mà vào cái phần combine thì các bạn để ý một số chỗ mình sẽ làm trước để cho nó gọn gàng hơn nha. Đầu tiên ở hai vị trí trên này nè, mình sẽ bật nó lên lại nha. Đó, hai cái cánh chỗ, hai cái ngực mình cũng đẩy vô cho nó gọn nè. Rồi ha, mình đẩy hai cái phần này ra hai bên luôn nha. Đó, lật cái phần này lên một chút xíu, đẩy nó qua hai bên để cho nó gọn cái phần bên dưới đi. Đó, mình đẩy lên một chút nha. Rồi, cho nó trống cái phần dưới này, mình dễ thao tác cái bên dưới nha. Rồi, thì đầu tiên nè, ở phía dưới chân nè, các bạn xem nha. Mình sẽ gỡ cái phần này ra, bật cái phần này xuống. Bên này cũng vậy luôn, gỡ phần này ra, bật cái phần này xuống. Và các bạn để ý nha, ở đây có hai cái vị trí khớp nè, mình sẽ đẩy nó vào một cái. Ở đây có một cái chốt, mình gỡ nó ra và đẩy nó vào chỗ này, khóa chặt cái phần khớp này lại luôn nha. Ở bên này cũng vậy ha, đẩy nó lên và sau đó khóa cái chốt này vào. Đó, nó sẽ như thế này nha. Rồi, ở phía bàn chân nè, đầu tiên là mình sẽ bóp hai cái này lại, đẩy nó qua như thế này. Đó, cái hình nó sẽ như thế này ha. Rồi, sau đó nè, các bạn để ý nha, lúc đầu mình chỉ các bạn ở đây có một cái vị trí, cái khớp mắt vào như thế này, mình sẽ gỡ nó ra. Đó, một cái cài như thế này ha, mình gỡ nó ra, mình đẩy nó qua như thế này. Rồi sau đó mình xoay đây, mình xoay nó như thế này và mình sẽ gập cái này xuống đây. Và các bạn để ý trong này cũng có một cái vị trí cái chốt nè, mình sẽ đẩy cái phần này xuống, khóa nó lại trong này nha. Đó, khóa nó như thế này ha. Rồi sau đó mình sẽ đẩy nó ra bên này. Rồi tiếp tục nè, ở đây có một cái vị trí như thế này ha, mình sẽ cầm nguyên cái mảnh này, mình đẩy nó lên, đẩy lên trên này luôn nha. Đó, thì chỗ đây nè, khi các bạn đẩy lên nó sẽ vướng một chút xíu chỗ này,
các bạn đẩy cái này ra nhẹ một chút xíu để đưa cái này lên. Đó. Và sau đó mình sẽ bấm cái phần này lại. Đó. Nó sẽ vuông như thế này ha. Các bạn xem nè, nó sẽ như thế này. Rồi, tiếp tục cái chỗ hồi nãy mình đẩy chỗ đây nè, mình sẽ đẩy nó xuống như thế này. Đó, cho nó thẳng như thế này luôn nha. Rồi mình đẩy lên. Thì ở đây các bạn nhìn sâu bên trong nè, nó cũng có một cái vị trí, cái chốt. Mình sẽ gài nó vào luôn. Kịch. Đó, như vậy là tạm xong cái phần chân bên này. Và bên này mình cũng sẽ thao tác luôn nha. Hai cái phần chân cơ bản là đã xong rồi. Thì cũng như cái lúc mà transform từ cái dạng xe qua dạng robot, mình sẽ tiếp tục bẻ cái khớp chỗ này. Và các bạn lưu ý là mình phải tì cái tay vào đây nha. Đó, mình bẻ lên nè. Nó rất là cứng luôn nha. Phải cẩn thận ha. Nó sẽ tạo ra một cái đường như thế này nha. Cái này mình sẽ đẩy gọn lại. Rồi, tiếp tục mình sẽ thao tác với bên này luôn nha. Nó tạo thành một cái đường thẳng như thế này. Rồi sau đó nè, mình sẽ cầm cái này và mình xoay lên. Thì các bạn nhớ lúc đầu mình ra cái dầu vào đây không? Thì mục đích là để cái này, cái dầu nó thấm vào đây và cái này nó sẽ trơn hơn nha. Rồi bây giờ mình xoay nè. Đó, cái cảm giác của mình xoay là nó đã đỡ hơn lúc đầu rất là nhiều rồi nha các bạn. Đó, nó nhẹ nhàng luôn nè. Mình dùng tay trái mình xoay cũng rất là nhẹ nhàng ha. Sẽ xoay nè. Đó. Và nó tạo thành một cái hình như thế này nha các bạn. Các bạn nhìn phía trên nè, nó sẽ tạo ra một cái hình như thế này. Thì bây giờ mình sẽ tiếp tục vào cái phần phía trên. Thì đầu tiên là cái ngực mình sẽ bật ra như thế này. Rồi sau đó giấu cái đầu xuống như thế này nha các bạn. Rồi tiếp tục xử lý qua bên cái phần này nha. Thì các bạn để ý nha, lúc nãy mình đã đẩy cái phần này rồi. Thì các bạn coi ở cái phía sau nè, bật cái này lên một chút cho nó trống lên nha. Rồi sau đó mình sẽ đẩy cái này vào cho nó xít như thế này ha. Rồi sau đó các bạn để ý nha, đẩy cái này ra sau nè. Rồi ở đây nó có một cái khớp ở trong này. Và đây có một cái khớp tiếp theo nữa. Thì đầu tiên nè, mình sẽ đẩy nó lên theo chiều này nè. Đó, đúng cái chiều xoay khớp của nó luôn nha. Đó, rồi sau đó lật lên phía bên trên này. Các bạn nhìn nha, mình sẽ đẩy nó như thế này. Đó, đẩy nó như thế này ha. Đó, như thế này là chính xác nè. Rồi, tiếp tục xử lý cái phần chỗ đây. Các bạn xem nha, chỗ này nó hơi rối rối một chút xíu thôi. Nhưng mà đầu tiên nè, mình sẽ xoay nó xuống như thế này. Đó, xoay cái phần này xuống. Rồi ở đây lúc đầu là mình gài một cái chốt nè, mình sẽ gỡ cái chốt này ra. Đó, gỡ cái chốt này ra cho nó thẳng như thế này luôn nha. Rồi sau đó mình lại xoay nó xuống như thế này. Xoay ra như thế này luôn. Đây, xoay ra như thế này ha. Đây, từ đây xoay ra như thế này. Rồi sau đó mình sẽ gặp nó. Đó, thì ở đây nó cũng có một cái vị trí nó lõm vào nè. Các bạn thấy không? Đó, ngay trong ngách đây nè. Đó, mình sẽ đẩy cái này vào nè. Đó, nó khít như thế này luôn nha. Rất là nhẹ nhàng ha. Rồi tiếp tục với cái phần tay bên này thì mình cũng làm tương tự luôn. Tuy nhiên là mình để ý chút xíu. Đầu tiên là mình sẽ đẩy nó lên một chút như thế này. Xử lý trước cái phần tay bên này nha. Rồi các bạn cũng xoay nó xuống như thế này ha. Rồi tiếp tục bật nó ra như thế này. Rồi sau đó mình sẽ xoay ra bên này. Đó, như thế này ha. Rồi mình sẽ gài lại như bên y chang bên kia luôn. Đó, mục đích là để cái này nó trống, để chút xíu nữa là hai cái phần này nó sẽ khép lại và nó không vướng nha. Rồi đó, thì cái chỗ này mình cũng chỉnh cho nó thẳng nè. Đó, như thế này ha. Rồi từ đây tiếp tục nè, mình đẩy lên và mình xoay.
vào trong, y chang bên kia luôn. Đó, thì ở đây nó có một cái giáp ngực, các bạn đẩy nó ra nương nó một chút xíu để cái phần này đi vào cho nó dễ dàng hơn nha. Đó, thì nó sẽ tạo ra một cái hình như thế này, và ở đây nó cũng tạo một cái hình tương tự như thế này, là cơ bản là sẽ đúng nha các bạn. Đó, cái đây mình sẽ bật nó lên luôn. Đó, nó như thế này ha. Thì các bạn để ý ở chỗ này nha, mình phải xoay và đẩy cho nó khít vào như thế này nha. Ở đây nè. Đó, nó khít vào như thế này. Các bạn nhìn trong này nè, nó sẽ như thế này nè. Đó, nó khít vào như thế này. Và ở trên đây nó có hai cái chốt. Thì hai cái chốt này là lúc đầu mình cũng transform từ cái dạng cell và dạng robot đó, nó đã bung ra một lần rồi. Thì bây giờ mình sẽ gài nó lại. Thì các bạn gài nó như thế này ha. Đó, các bạn đưa vào, đẩy nó một cái cho nó khít nha. Đó, nó như thế này ha. Đó, nó tạo thành một cái đường như thế này. Đó, mình bóp nó vào một chút cho nó sát vào. Thì ở đây cái phần ngực nè, mình sẽ đẩy nó vào. Đó, đẩy khít vào, nó tạo thành một cái đường như thế này là ok. Rồi, thì ở đây các bạn để ý nó có một cái khớp như thế này. Mình sẽ cầm cái này và mình đưa xuống 1, 2, 3, 4. Đó, 4 cái nấc như vậy ha. Rồi, các bạn để ý nha. Ở đây nè, mình có hai cái chốt này nè. Mình sẽ gài vào hai vị trí chỗ đây. Mình cũng sẽ bẻ nó lên nha. 1, 2, 3. Đó, bẻ 3 lần như vậy. Thì các bạn nhìn sâu bên trong nè, nó có vị trí như thế này. Mình sẽ canh để mình gài được hai cái phần này vào với nhau nha. Đó, đẩy một lần nữa nè. Đó, mình sẽ canh mình đưa vào nè. Đó, gài chặt xuống. Đó, như vậy là nó đã vào rồi nha các bạn. Rồi, ở phía trước này có hai cái phần bánh xe như thế này ha. Mình sẽ cũng đẩy nó lên rồi. Đó, mình đã gài nó vào rồi. Rồi, ở đây nó có hai cái chốt như thế này. Như trong cái hướng dẫn á, thì mình thấy hai cái phần này nó sẽ gài được vào hai cái lỗ này. Tuy nhiên là mình cũng xem và nghiên cứu rất là nhiều rồi, thì mình thấy là cái phần này nó cũng chỉ để gài vào thôi, để nó tạo cái sự chắc chắn hơn thôi, nhưng mà thật sự nó không ảnh hưởng gì nhiều. Ở bên trong này mình đã gài cứng rồi thì chỗ này cũng không cần thiết lắm, tại vì cũng có một số cái chia sẻ là cũng không có nên gài hai cái này vào nha. Rồi, mình sẽ để như thế này thôi. Rồi, tiếp tục qua phía sau. Đây, mình sẽ đẩy cái này lên trên đây nè. Đó, rồi hai cái phần này mình xoay, đẩy nó xuống như thế này. Đó, cái này thì đơn giản rồi ha. Rồi, hai bên này thì mình bẻ ra hai bên. Bẻ cái này ra hai bên một chút. Rồi, thì vừa rồi là mình đã chia sẻ xong cái phần transform từ cái dạng robot qua cái dạng combine. Đó, các bạn xem nè, nó sẽ như thế này ha. Rồi, bây giờ mình sẽ vào review luôn cái phần combine nha. Chia sẻ cái phần transform từ cái dạng robot sang cái dạng combine thì nó cũng khá là đơn giản các bạn ha. Tuy nhiên mình nói hơi nhiều một chút xíu là vì mình muốn phân tích và mình nói các cái vị trí để các bạn khi các bạn xem các bạn transform có phần dễ dàng hơn. Bây giờ mình sẽ review cái phần này nha. Đây, và các bạn xem một vòng cái phần dạng combine nhé. Đó, nó sẽ như thế này ha. Và cái phần này là cái phần eo. Nó đỡ toàn bộ cái phần phía trên là cái phần thân, phần đầu, hai cái phần tay rất là nặng ở phía trên. Và ở phía dưới này nó sẽ đỡ hai cái phần chân. Vì vậy các bạn để ý hai cái chỗ đây nè là cái phần chịu lực luôn. Hai cái vị trí này nó sẽ nối vào. Thành thử là cái này nếu mà họ làm nó không chắc chắn, nó không cứng như thế này á, thì nó sẽ rất là khó khi ở dạng combine, nó không chịu lực được và nó không đỡ cứng được hai cái phần chân. Và cái phần cái con robot combine nó sẽ có thể không có đứng được. Vì vậy nên khi mà mình chuyển qua cái dạng combine thì mình đã có câu trả lời cho câu hỏi là tại sao cái phần này nó làm quá cứng như vậy ha. Rồi, xong, cơ bản là như vậy thôi. Thì ở những cái video tiếp theo về cái series DS này thì mình sẽ
chuyển từ các cái dạng xe qua dạng robot rồi qua cái dạng combine, và mình sẽ ghép vào với em này, từ từ nó sẽ thành một cái con lớn cho các bạn xem nha. Vừa rồi thì mình đã unbox và review cả Transform luôn cái em DS03 này nha các bạn. Cái video clip này có thể nó hơi dài một chút xíu, tuy nhiên mình muốn đưa vào hết tất cả các cái phần review và Transform. Các bạn có thể muốn xem cái phần nào thì các bạn có thể xem từng đoạn của phần đấy, thì nó sẽ dễ dàng hơn là mình tách ra. Các bạn thấy sao về em này thì hãy cho mình biết ở dưới phần comment nha. Nếu thích thì hãy cho mình một like, một share. Nếu bạn nào chưa subscribe thì có thể subscribe giúp mình và bấm vào cái chuông để không bỏ lỡ những cái video tiếp theo của mình. Vậy bây giờ tiếp tục phần xuôi nha, let's go.